dập tắt tin đồn ly hôn. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong tay trong tay dạo phố, chào hỏi người qua đường một cách thân thiện. Hình ảnh Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong tay trong tay dạo phố đã dập tắt tin đồn ly hôn. Sự tương tác thân thiện của họ nhận được nhiều lời khen ngợi. Là một nữ diễn viên nổi tiếng trong làng giải trí, Triệu Lệ Dĩnh đã chọn kết hôn với Phùng Thiệu Phong và sinh con khi sự nghiệp đang ở đỉnh cao. Mặc dù có một số nghi ngờ từ công chúng, cặp đôi vẫn duy trì một mối quan hệ kín đáo và yêu thương kể từ khi kết hôn, hiếm khi thể hiện tình cảm nơi công cộng, giúp họ có được danh hiệu cặp đôi quý giá từ cư dân mạng. Trước đây, do thiếu tương tác công khai, tin đồn ly hôn thường xuyên lan truyền trên mạng. Mặc dù thiếu bằng chứng cụ thể, một số cư dân mạng đã suy đoán về sự thay đổi trong mối quan hệ của họ do việc họ ít xuất hiện cùng nhau trước công chúng. Tuy nhiên, những tin đồn này không ảnh hưởng đến mối quan hệ thực tế của họ. Ngày 8 tháng 3 năm 2019, Triệu Lệ Dĩnh đã sinh con trai cho Phùng Thiệu Phong, trở thành một gia đình 3 người. Kể từ đó, cặp đôi này cực kỳ bảo vệ sự riêng tư của con mình, hiếm khi chia sẻ chi tiết về cuộc sống gia đình trước công chúng. Điều này càng làm dấy lên những hiểu lầm. Việc nắm tay nhau dạo bước trên đường phố Hạ Môn đã xua tan những tin đồn. Trước đó, cư dân mạng đưa tin rằng Triệu Lệ Dĩnh xuất hiện ở Hạ Môn vào ngày 9 tháng 5 khi Phùng Thiệu Phong đang quay phim ở đó. Vào ngày 10 tháng 5, ngày lễ mẹ thứ hai của Triệu Lệ Dĩnh kể từ khi làm mẹ, cặp đôi này đã được chụp ảnh nắm tay nhau dạo bước trên đường phố Hạ Môn. Sự tương tác yêu thương của họ đã bác bỏ hiệu quả tin đồn ly hôn. Theo những cư dân mạng chứng kiến, Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong không chỉ nắm tay nhau suốt mà còn vẫy tay chào những người qua đường, thể hiện thái độ thân thiện và dễ gần mà không hề có chút phô trương nào của người nổi tiếng. Cử chỉ này đã nhận được sự khen ngợi nhất trí từ cư dân mạng có mặt. Những người bình luận rằng mối quan hệ của họ rất tốt và kín đáo nhưng ngọt ngào. Việc giữ kín chuyện tình cảm sau khi kết hôn không có nghĩa là mối quan hệ của họ đã nguội lạnh. Hành động của họ đã bác bỏ những lời đồn đoán. Lần xuất hiện này ở Hạ Môn không phải là lần đầu tiên cặp đôi đáp trả tin đồn bằng hành động. Trước đó, trong thời gian Phùng Thiệu Phong quay phim, Triệu Lệ Dĩnh đã đến thăm anh ấy tại phim trường và cả hai đã được chụp ảnh đang trò chuyện và cười đùa tự nhiên. Hơn nữa, Phùng Thiệu Phong đã nhiều lần đề cập đến sự tôn trọng và ủng hộ vợ mình trong các cuộc phỏng vấn, nhấn mạnh tầm quan trọng của gia đình. Phân tích cho thấy mô hình hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong nghiêng về chủ nghĩa thực dụng kín đáo, với việc cặp đôi ưu tiên gia đình hơn là thể hiện tình cảm trước công chúng. Cách tiếp cận này không chỉ giảm sự chú ý của truyền thông mà còn bảo vệ hiệu quả sự riêng tư của họ và tránh sự can thiệp quá mức từ bên ngoài. Nguyên tắc cơ bản đằng sau vụ ly hôn của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh lại khác biệt một cách đáng ngạc nhiên. Không có một nguyên tắc cơ bản cụ thể nào đằng sau vụ ly hôn của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh. Từ góc độ kế toán, có thể hiểu đây là sự tan vỡ của một cuộc hôn nhân. Ngược lại với một vụ sáp nhập doanh nghiệp liên quan đến việc phân chia tài sản và điều chỉnh vốn chủ sở hữu. Tuy nhiên, đây chỉ là một cách giải thích mang tính hình tượng chứ không phải là lý do thực sự dẫn đến ly hôn. Từ góc độ kế toán, hôn nhân có thể được xem là sự hợp nhất nguồn lực giữa hai người, tương tự như một vụ sáp nhập doanh nghiệp, kết hợp tài sản, nợ phải trả, thu nhập và chi phí của họ để hình thành một thực thể kinh tế gia đình mới. Ví dụ, tài sản trước hôn nhân như bất động sản và tiền tiết kiệm và các khoản nợ chung sau hôn nhân tương tự như sự hợp nhất tài sản và nợ phải trả trong một vụ sáp nhập doanh nghiệp. Với tư cách là người của công chúng, cuộc hôn nhân của Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh không chỉ bao gồm những ràng buộc về mặt tình cảm mà còn cả sự hợp tác kinh doanh và xây dựng hình ảnh, tương tự như sự cộng hưởng chiến lược trong một vụ sáp nhập doanh nghiệp, chẳng hạn như các dự án đầu tư chung và các hợp đồng quảng cáo, mang lại lợi ích kinh tế và sự bổ sung nguồn lực. Ly hôn là sự chấm dứt mối quan hệ hôn nhân, cũng giống như một sự phân chia doanh nghiệp, đòi hỏi việc phân chia tài sản và nợ chung và làm rõ quyền lợi cá nhân. Ví dụ, bất động sản, tiền tiết kiệm và thu nhập đầu tư cần được phân chia theo thỏa thuận hoặc luật pháp, tương tự như việc phân chia tài sản trong một vụ chia tách công ty. Nếu có các khoản nợ chung, chẳng hạn như thế chấp và các khoản vay thương mại, trách nhiệm trả nợ cần được thương lượng hoặc thỏa thuận pháp lý, tương tự như việc phân bổ nợ trong một vụ chia tách công ty, đảm bảo trách nhiệm tài chính rõ ràng cho cả hai bên sau khi giải thể. Thực thể kinh tế gia đình, phân chia tài sản, giá trị của tài sản chung cần được đánh giá. Ví dụ, bất động sản nên được định giá theo giá thị trường và tiền tiết kiệm nên được phân chia theo số dư tài khoản để đảm bảo sự công bằng. Ví dụ, nếu bất động sản được mua chung sau khi kết hôn, nó có thể được chia theo tỷ lệ đầu tư hoặc thông qua thương lượng. Phân chia trách nhiệm nợ chung cần được xác định rõ ràng. Ví dụ, số tiền gốc và lãi còn lại của khoản vay thế chấp cần được thương lượng, trong đó một bên chịu trách nhiệm hoặc cả hai bên cùng trả, để tránh tranh chấp tài chính sau khi ly hôn. Điều chỉnh quyền lợi, nếu có liên quan đến đầu tư và vốn chủ sở hữu, cần hoàn tất các thủ tục chuyển nhượng quyền sở hữu hoặc chuyển nhượng vốn chủ sở hữu để đảm bảo quyền lợi rõ ràng cho cả hai bên. Ví dụ,
vốn chủ sở hữu trong một công ty đầu tư chung cần được chia theo thỏa thuận hoặc theo luật. Cần nhấn mạnh rằng các ví dụ về nguyên tắc kế toán nêu trên chỉ mang tính chất giải trí và không đại diện cho lý do thực sự dẫn đến ly hôn. Lý do thực sự dẫn đến ly hôn có thể bao gồm sự suy sụp về mặt cảm xúc, xung đột cá tính, mâu thuẫn nghề nghiệp, yếu tố gia đình và các vấn đề phức tạp khác. Đó là kết quả của nhiều yếu tố. Mặc dù các vụ ly hôn của những người nổi tiếng thu hút sự chú ý đáng kể, nhưng về bản chất đó là vấn đề cá nhân, tình cảm và gia đình. Cần tôn trọng quyền riêng tư và tránh diễn giải hoặc suy đoán quá mức. Cư dân mạng đã gửi lời chúc phúc, chúc họ hạnh phúc mãi mãi. Sau sự việc này, cư dân mạng để lại những bình luận như những cặp đôi kín đáo thường bền lâu hơn, hành động nói lên nhiều hơn lời nói và mong họ tiếp tục hạnh phúc. Một số người hâm mộ cũng kêu gọi tôn trọng đời tư của người nổi tiếng và giảm bớt những suy đoán vô căn cứ. Bối cảnh văn hóa này cung cấp một khuôn khổ để hiểu các tương tác gia đình trong 3 mối quan hệ của Phùng Thiệu Phong, trái ngược với sự ưu ái gia đình mang tính suy đoán mà Châu Linh Chia nhận được. Nỗ lực, nghi thức của Nini rất đáng chú ý. Dữ liệu cho thấy Nini đã tỉ mỉ may một chiếc sườn xám thanh lịch để gặp mẹ của Phong và mang theo các loại thuốc bổ mà bà đã chọn trong hơn nửa tháng. Tại bàn ăn, bà chủ động phục vụ thức ăn và trà, và tiếng cười của bà khi lắng nghe mẹ của Phùng Thiệu Phong kể lại những giai thoại về thời thơ ấu của Phùng Thiệu Phong rất vừa phải, ngay cả tư thế của bà cũng vẫn trang nghiêm và đúng mực. Tuy nhiên, cuộc gặp gỡ tưởng chừng hoàn hảo này đã thay đổi sau khi Nini rời đi. Tin đồn lan truyền rằng mẹ của Phùng Thiệu Phong cảm thấy Nini quá khéo ăn nói và không thể kiểm soát được cô ấy bằng tính cách của mình. Giai đoạn của Triệu Lệ Dĩnh lại có một mô hình khác. Theo thông tin công khai, cuộc hôn nhân của cô với Phùng Thiệu Phong tiến triển nhanh chóng. Họ chính thức tuyên bố kết hôn vào ngày 16 tháng 10 năm 2018, thông báo cô mang thai vào ngày 1 tháng 1 năm 2019 và con trai của họ chào đời vào ngày 8 tháng 3. Trong cuộc hôn nhân nổi tiếng về tốc độ này, sự tương tác giữa mẹ chồng và con dâu được giữ kín trong thông tin công khai và những tương tác cụ thể trong gia đình không được nhấn mạnh nhiều. Vào ngày 23 tháng 4 năm 2021, cả hai tuyên bố ly hôn, cho biết đó là sự chia tay trong hòa bình do dành quá nhiều thời gian xa nhau. Quá trình Châu Linh Chia dần dần nhận được sự chấp thuận của gia đình diễn ra khá từ từ. Từ lần đầu tiên được chụp ảnh nắm tay Phùng Thiệu Phong vào tháng 11 năm 2024 đến việc tham dự bữa tiệc tối của Lee Cheating vào tháng 6 năm 2025 và có tin đồn giao lưu thân mật với bạn bè của Phùng Thiệu Phong, sự phát triển của mối quan hệ này dường như đi kèm với sự hòa nhập dần dần vào gia đình. Mặc dù tính xác thực của hành động cụ thể, bóc vỏ tôm, cần phải được suy đoán, nhưng một khi những chi tiết thân mật như vậy về cuộc sống gia đình được công chúng ghi lại, chúng sẽ trở thành thước đo vô hình để đánh giá giá trị của tình cảm. Sự căng thẳng tiềm tàng phát sinh từ hình ảnh êm dịu của Nini trong bối cảnh kỳ vọng gia đình truyền thống cần được xem xét kỹ lưỡng. Các báo cáo cho thấy mẹ của Phùng Thiệu Phong đánh giá Nini rằng cô quá giỏi trong các mối quan hệ và quá tính toán. Đồng thời, có thông tin cho rằng mẹ của Phong hy vọng con dâu tương lai sẽ ngừng diễn xuất và ở nhà chăm sóc con cái sau khi kết hôn. Tuy nhiên, vào thời điểm đó, Nini đang bận rộn với công việc, sự nghiệp đang trên đà thăng tiến. Mâu thuẫn tiềm tàng giữa hình ảnh người phụ nữ chuyên nghiệp hiện đại và kỳ vọng gia đình truyền thống có thể đã ảnh hưởng đến sự ổn định của mối quan hệ. Cuộc hôn nhân chớp nhoáng của Triệu Lệ Dĩnh lại mang một nhịp điệu khác. Một người phụ nữ hướng đến sự nghiệp nhanh chóng bước vào hôn nhân với khoảng thời gian ngắn ngủi từ đám cưới đến sinh con, đặt ra câu hỏi liệu tốc độ này có trái ngược với nhịp điệu tự nhiên của sự hòa nhập gia đình hay không. Việc thiếu nhấn mạnh vào tương tác giữa mẹ chồng, con dâu trong cuộc hôn nhân này trong các thông tin công khai có thể phản ánh rằng khía cạnh gia đình của mối quan hệ không được đưa ra trước công chúng. Cuộc hôn nhân kéo dài chưa đầy 3 năm, lý do được đưa ra là dành quá nhiều thời gian xa nhau, phản ánh tình thế tiến thoái lưỡng nan kinh điển giữa sự nghiệp và gia đình. Những tin đồn về việc Chu Lâm Gia được ưu ái gia đình kết hợp với mối quan hệ chênh lệch tuổi tác của anh có thể phản ánh sự thay đổi trong nhu cầu tình cảm của Phong Thượng Phong. Một nguồn tin thân cận tiết lộ rằng sau khi ly hôn, Phong Thượng Phong đã bày tỏ mẫu người lý tưởng của mình, một người có tính cách ổn định, thích đọc sách, không quá hướng ngoại, một người mà tôi có thể thư giãn ở nhà cùng và xem phim. Những bài đăng trên mạng xã hội của Chu Lâm Gia về việc đọc sách và làm vườn, cùng những chi tiết được đồn đoán về cuộc trò chuyện kéo dài 3 tiếng đồng hồ trong lần gặp đầu tiên của họ từ Haruki Murakami đến bộ phim mới của anh dường như phản ánh mô tả này. Xét về mặt thời gian, độ dài của 3 mối quan hệ cho thấy mối tương quan nhất định với mức độ tương tác gia đình. Mối quan hệ của Nini và Phong Thượng Phong kéo dài khoảng 3 năm, việc gặp gỡ cha mẹ diễn ra muộn hơn và chưa cho thấy sự chấp nhận sâu sắc. Cuộc hôn nhân của Triệu Lệ Dĩnh kéo dài chưa đầy 3 năm và sự tương tác gia đình của cô khá kín đáo, trong khi mối quan hệ của Chu Lâm Gia và Phùng Thiệu Phong lần đầu tiên được chụp ảnh vào tháng 11 năm 2024. Vẫn tiếp diễn đến ngày nay, kèm theo những dấu hiệu hòa nhập gia đình dần dần. Sự chấp nhận của gia đình có thể thực sự đóng vai trò ổn định trong các mối quan hệ của người nổi tiếng.
nhưng mối quan hệ nhân quả cần được giải thích cẩn thận. Sự phản chiếu tâm lý công chúng đằng sau tranh cãi, văn học thay thế, sự giống nhau về ngoại hình giữa Chu Lâm Gia và Triệu Lệ Dĩnh đã gây ra cuộc thảo luận trực tuyến xung quanh văn học thay thế. Dữ liệu cho thấy cư dân mạng đã so sánh ảnh của hai người và nhận thấy rằng Chu Lâm Gia giống Triệu Lệ Dĩnh ở một số góc độ, đặc biệt là đôi mắt tròn và khuôn mặt trái xoan. Quan sát này nhanh chóng phát triển thành một cuộc thảo luận thực tế về việc Chu Lâm Gia giống Triệu Lệ Dĩnh, mà một số nhà tâm lý học phân tích có thể bắt nguồn từ cơ chế tâm lý của sự phản chiếu cảm xúc. Khi một người không thể hoàn toàn buông bỏ quá khứ, họ vô thức tìm kiếm những người thay thế tương tự. Mong muốn của công chúng về những câu chuyện về sự tiếp nối các mối quan hệ tình cảm của người nổi tiếng đã được bộc lộ rõ ràng trong quá trình này. Việc xây dựng những câu chuyện kịch tính thông qua sự giống nhau về ngoại hình đã trở thành một phần của việc tiêu thụ giải trí, với những bình luận của cư dân mạng trực tiếp đề cập đến vấn đề cốt lõi. Phong Thiệu Phong đang tát vào mặt Triệu Lệ Dĩnh, tìm được người phù hợp còn hơn là tìm người giống cô ấy. Đằng sau phản ứng này là cơ chế tâm lý của công chúng khi phóng chiếu nỗi lo lắng hoặc sự tò mò của chính họ về bóng ma tình yêu trong quá khứ, và sự thay thế cảm xúc vào các mối quan hệ của người nổi tiếng. Truyền thông và cư dân mạng cùng nhau định hình cách diễn giải mang tính biểu tượng về sự thay đổi cảm xúc. Vẻ ngôn từ tinh tế của Chu Lâm Gia được mô tả là đến từ lớp đào tạo người giàu có, trái ngược với trí tuệ cảm xúc cao của Nini và tinh thần làm việc chăm chỉ của Triệu Lệ Dĩnh. Sự khác biệt này được khuếch đại như bằng chứng cho thấy gu thẩm mỹ của Phong Thiệu Phong đang thay đổi hoặc nhu cầu cảm xúc đang dịch chuyển. Trên thực tế, mỗi người là một cá thể độc nhất vô nhị, và sự giống nhau về ngoại hình đơn thuần không thể được đánh đồng với sự thay thế cảm xúc. Tuy nhiên, cách diễn giải của công chúng thường có xu hướng xây dựng những câu chuyện kịch tính, mạch lạc. Phản ứng của chính Chu Lâm Gia cũng đáng chú ý. Trước những lời bàn tán trên mạng về sự giống nhau giữa cô và Triệu Lệ Dĩnh, cô đã thể hiện sự hài hước và tự tin, nói rằng cô chỉ đơn giản là có khuôn mặt bình thường, và phần giới thiệu trên mạng xã hội của cô ghi rằng tôi sẽ vượt qua mọi ác ý. Thái độ này có lẽ phản ánh sự hiểu biết rõ ràng của cô về ranh giới giữa sự suy diễn của công chúng và cảm xúc riêng tư. Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong đã chứng minh rằng sự bền vững của hôn nhân không phụ thuộc vào tần suất xuất hiện trước công chúng, mà phụ thuộc vào sự tin tưởng và hỗ trợ lẫn nhau. Chúng tôi mong cặp đôi này tiếp tục vun đắp hạnh phúc một cách kín đáo, lan tỏa năng lượng tích cực đến cộng đồng.